Lúc nào thì Đức Phật Metteyya xuất hiện. Trời đã tối mà hai hàng cư sĩ áo trắng không muốn về. Chư Thánh Tăng thì tự tại thản nhiên, nhưng chư Phàm Tăng, nhất là Tân Tỳ Khưu Ajita, lại muốn nghe về mình nên nóng lòng cứ nhìn Đức Phật chờ đợi. Hai vị đại đệ tử có bổn phận xin Đức Phật đi ra ngoài. Một số tỳ khưu trẻ và nam cư sĩ bước theo. Lát sau đèn đuốc khắp nơi trong ngoài đều quang rạng. Đức Phật nghỉ ngơi uống nước, mọi người kinh hành thư giãn, chư tăng các nơi và hai hàng cư sĩ lại tìm đến. Đức Phật lại tiếp tục thời Pháp. Hiện nay Ngài nói, giáo Pháp của Như Lai đang từng bước phát triển, và còn phát triển nữa. Chừng 7 nước lớn quanh lưu vực sông Ganga, và chừng 30 tiểu quốc, bộ tộc rải rác đó đây. Sau khi Như Lai nhập diệt, giáo Pháp sẽ được phát triển xa rộng hơn nữa, và tuổi thọ của giáo Pháp chỉ tồn tại 10.000 năm trên thế gian này. Bắt đầu từ thời điểm ấy, ác Pháp phát triển, thiện tâm của con người ngày càng lu mờ. Do vậy, cứ 100 năm thì tuổi thọ con người giảm 1 tuổi. Với cái đà suy giảm như vậy, lúc tuổi thọ con người chỉ còn 10 tuổi, thì 5-6 tuổi họ đã lấy vợ lấy chồng. Lúc này thì con người không còn biết thiện pháp là gì, nhường cho ác pháp lên ngôi chúa tể. Người ta sống với nhau chỉ biết ác độc bạo tàn, hung dữ thù hận, tìm cách chém giết nhau, đọa đầy nhau, ở đâu cũng bạo loạn, điên cuồng lo sợ. Thành phố đổ nát điêu tàn, làng mạc ruộng đồng bị thiêu cháy, toàn bộ trái đất chỉ còn một đống gạch vụn âm ỉ lửa khói. Nhân loại trở lại thời kỳ đồ đá. Lúc sắp diệt vong thì có một số người do sợ hãi quá nên trốn trong rừng sâu, trong các hang động, sống đời ăn lông ở lỗ. Những kẻ sống sót tìm đến nhau, bàn với nhau, ai cũng sợ hãi. Vậy đừng chém giết nhau nữa. Vậy là một chút thiện pháp như mầm cải phát sanh, nó lớn dần dần. Vậy là cứ 100 năm thì tuổi thọ con người được thêm 1 tuổi. Đến khi tuổi thọ con người lên chừng 50-60 tuổi là họ đã có làng mạc thị thành. Đời sống bắt đầu phát triển thịnh vượng theo với thiện pháp và thiện tâm. Rồi từ đấy thiện pháp cùng với sự phồn vinh tăng trưởng mãi, cho đến khi tuổi thọ con người lên đến 84.000 tuổi. Đến đây thì thiện pháp và thiện tâm đến hồi cực thịnh. Đời sống vật chất, tiện nghi sinh hoạt đạt được sự toàn mãn như thế giới chư thiên. Vì sung sướng quá, muốn gì có nấy, biến mục đích đời người là để thỏa mãn dục lạc. Thế rồi do đời sống hưởng thụ vị kỷ, một vài tâm niệm giải đại xấu ác bắt đầu sinh mầm. Vậy là cứ hễ 100 năm là con người sẽ lại giảm mất 1 tuổi, đến khi tuổi thọ giảm xuống chừng 8 vạn tuổi. Lúc ấy Đức Phật Metteyya mới xuất hiện. Thuở đương lai ấy, có một quốc độ cường thịnh đệ nhất tên là Ketumati Mahanagara, nằm tại xứ Paranasi bây giờ. Kinh đô của nước này dài 12 do tuần, rộng 7 do tuần. Tất cả đều tiện nghi, sạch đẹp, xa hoa, tráng lệ cùng cực. Tại cung điện có một tòa lầu bằng ngọc, là y báu của một vị thiên tử Jethanala, vừa từ cung trời đao lợi hạ sanh làm thái tử con vua nước Ketumati, tên là Sankha. Sau khi nối ngôi, đức vua Sankha có một đời sống nghiêm minh mẫu mực. Chính ngài thường thọ trì bát quan trai và giáo dục muôn dân sống theo thiện pháp. Đức vua Sankha có một vị quốc sư hiền thiện tài đức vẹn toàn, sở học uyên thâm, tên là Supram, thường cố vấn tham mưu trong trướng và là thầy phụ đạo dạy dỗ đức vua. Đại Bồ Tát lúc ấy từ cung trời đấu xuất giáng sanh vào lòng phu nhân vị quốc sư bà Candramukhi, tên là Vattana,
Lớn lên vì là kiếp cuối cùng nên Vatthana xuất gia, ngồi dưới cội Nagarukha Long Hoa, chính là cây mù u 7 ngày, rồi đắc quả chánh đẳng giác. Từ đó Ngài thuyết pháp độ đời, giúp chúng sanh giác ngộ giải thoát nhiều không xiết. Chính đức chánh đẳng giác Mettaya đương lai ấy chính là vị tân tỳ khưu Achita trước mặt chư vị, vừa thọ nhận bộ tâm y quý giá, rồi phát lời đại nguyện vô thượng, làm cho cái bát của Như Lai phải rơi vào tay của ông ta vậy. Thời Pháp vén mở bức màn bí mật tương lai của Đức Phật đã xác định nhân duyên và quả rất rõ ràng, nên chẳng còn ai thắc mắc gì nữa. Còn lệnh bà Gotami nghe đến đây thì tâm tư đã hỷ mãn trọn vẹn.